帅哥帅哥。我的宝贝没听见呢。Cùng có lăng cả. Ok sát.ไอ้ก่อนยังป่อช่างสาวมุ้งมวยก่อนไล่สาวมุ้งลาก่อนล้ำถ้าว่าสาวบ่นเคยบ่ชื่อจู่บ่ถึงตาบ่ชื่อสาวบ่ถือเมื่อไอ้สอนไอ้ก่อนป่อนองเฟืองสวมกุ้ยบั่นปานน้าไอ้ก่อนหาจากไอ้ใครได้ขวัญใจกับบ้านน้องลาน้องหัวใจไอ้
dù lắc trong phó hình phai cửa lên, dù cài trong phó hình sửa làm nít chờ thấy, phó hình chu kèm máy chờ trà, phó hình xào nước lẽ chờ tàn, phó hình chu nà bàn chờ nước lẽ luôn cửa lên, còn cha nó chờ để nòng má Việt, nếu sơ xuân pháp với sắc như chăn cò, má Việt Nam sáu xuân hòm với sắc như chăn càn, hỏi tay bản hóa lại kìn lượng, tay mương hóa lại kìn giòn tè na nòng là nòng hùa chờ ai ơi, hà bà khai ni, lại bánh mà leo, còn trái trắng treo là ổn nòng sáu xếp của hôm, bày sơ hương chứa lông bó gióp phóng thà, lúc bày là bó hù ái nhận bó sòn, ta cắt cúc trong lò hát chi mỹ phòng phù, chuông bó lủ cắt hay do rú tìm mưa hao na, chưa sân sư chỉ tìm rú rú chờ chầu, thầu ké bầu tập báu cầu chiêm do phải dân chúng tàng chứ không tạc tay không té ải ở vầy sắc cô lẻ nông hóc cầu khớp tự dân bài mũi diệt ó trắng sáng nả dân dân phù khó mỹ vàng thất trở lưng quá thẳng hay nam phường quảng chân năng ép cánh ải hóc bom sòng phải bưng chờ tè na xuống mây xin mừng và kính thưa các vị các toàn thể cô chú gì trân trọng và kính mến, và để có một ngày vui hạnh phúc, ngày vui trọng đại như trong buổi trưa ngày nay thì chúng ta không thể thiếu được các bậc sinh thành, những các bậc làm cha làm mẹ của quý vị. Và kính thưa quý vị, và trên sân khấu xin được giới thiệu về phía phái đoàn nhà gái Câu Lường Văn Quyết và bà Lò Thị Nam là song thân phụ mẫu của cô dâu, một tràng pháo tay thật lớn để chào đón gia đình nhà gái của mình ơi. Xin mời về phía phái đoàn nhà trai thì có ông Lò Văn Đông và bà Lò Thị Biên là song thân phụ mẫu của chú rể, một tràng pháo tay lớn để chào đón gia đình nhà trai. Xin là chúc bà mẹ bà em nào từ mở cõi so tăng nà so phái trước xong đời phủ mấy mới còn đây so hở cho phép ải non bà mẹ tên cầu tên sĩ trước phép xúc ý trang dòng sở lừa chăn xưa mẹ nát tiền trước phép xúc lang thành niên tuổi sòng sao sàm sao xong bón cú gia qua trắng phải hạc phải trăng nàng chào lúc chào ta mắc cột mắc cu mắc xứ hà phành tánh hướt đà rào ơn to bùn lúc nà bùn ta lướm lướm chè bè cồm trắng sinh bên hiền nà ở đồ làn hoa qua ai pa me liêm sùng trùng nhớ mất cho khay chẳng nhớ hộp bùn nước lan nhớ hộp bàn nước lửa nhĩ chẳng dứt về sao trai chẳng giáp về báo sao bàn tay có ế bàn sai trai bàn ngược còn lại bàn năm ha ba bớ chư hỏng hắc nốt chơ bớ chư hỏng phở nốt banh bớ chư chưa mất lai xài mất hỏi của ba mày chơi đang đến lại qua phen nu lan hóc của trắng tố số ảo lại qua báo cánh xào leo nu lan hóc của trắng tố suy im hạ ai mất cho khay họ pu nói nu tàn má phá họ mà nói nu tàn má dài sai phút chùa của trắng lít chốt mắt kiều có trắng những quàng nằm phun chiến những giết nằm phun sát những khát nằm đi nói cốt cả tắt sòng té na xô bơi ha bà đội phụ mấy nón tàng nghi anh mời nhắc nói những lời hỏi có mẹ cửa cấy hỏi lấy mẹ cửa mù hỏi có pu già kỳ khẩu xích pì hính làng mà xích hà pì làng ép sư san lưu phụ nhi ngã tuổi xích pét pì phồn trắng sụp về cầu lưu phụ trai tuổi xích cầu pì làng bày ép nghe ơn to pha to nét thèn to thuống lưu làn hót trắng bảy po cằn nằm bia mương sướng cằn nằm bia bàn tản nghe hắc cùng trương bùn hôm đèn nén hôm hòng song phái cười lộ ổ mắc quén quáp cằn trai của cháu bảo số ải của anh nhít còn tốt số ép còn buồn của anh sướng nằm mưa nì mang sầu hương cho ở cho bên đi xiềng tả nai trắng sắt đèn sứa hà đèn phá xú thở đua làn hông bên đồi sắc đồi thú bên cô sắc cổ kim lôi phù mết nóng tàng nghi chiếc bên đồi sắc đồi bếp bấm mới chơi là bảy bên đồi sắc đồi cấy bấm mới chơi là xìa bên đồi phù mía là bấm chơi là hai chiếc gạo cằn tàu phồng lành chiếc bánh gạo cằn tàu phồng lớn chiếc của mẹ bị nội em nọ mưa đi cỏ mưa đi biết chăn mưa sàn biết chép cả mấy phá cỏ thấy lúc năm nước sửa đi bị hồ kiềng hao cằn mắc tủ mắc tôm đồ làn hao này mua tấn áo trời to một mấy từ mắc khỏi so tăng nà so phải chuôn so chúc hằng chúc ải chúc po chúc mẹ chúc ai ai phá gạo cằn hào khăn mặn dứt mấy đàn ông chúc phủ chúc cố này nữa. Dạ vâng, kính thưa quý vị, các toàn thể cô chú chị trân trọng và kính mến, chiếc tú cánh non tươi mừng hạnh phúc hai người đó đánh nắng bình minh với đây chị đẹp xinh đẹp bên long phượng chúc mai một nhà họ hàng cô bác gần xa đến mừng hạnh phúc tảo tần cập kê và để chúc cho duyên thắm má kỳ trăm năm hạnh phúc không hề đổi thay và từ đây đến tuổi thanh xuân từ đến cuộc ân cần bên nhau cho quả cao lạc quả cao non thân đất tròn tròn của nó xinh xinh để nàng về nàng ở với anh yêu nhau cao sáu cổ thành cao ba để chắc lên đỉnh núi hiền hòa tình yêu của trẻ đẹp như là ánh bình minh. Dạ vâng, kính thưa quý vị, các toàn thể cô chú chị trân trọng và kính mến, và yêu và được yêu là niềm mơ ước lớn lao nhất
mà thượng đế đã ban tặng cho mỗi người ta, phải không? Dạ vâng, thưa quý vị, yêu nhau vạn sự chẳng lề, 100 chốt lịch cúc kê cho bằng, xiết đằng một nẻo gió đưa, cùng nàng kết tóc xe tơ bây giờ, mà chứng minh thì lại có đất có trời. Mọi người cùng đến chúc lễ vui quy và cùng chúc cho cô dâu chú gì 100 năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phù thê. Dạ vâng, thưa quý vị, với sự hiện diện đông đủ toàn thể quý vị ở đây, và cho phép MC Xuân Anh xin tuyên bố một câu rằng lễ vui quy trong hạnh phúc của đội Bến Tre, Thu Phương sánh riêng cùng Nam Dương, Nam Dương sánh riêng cùng Thu Phương, xin phép được bắt đầu một tràng pháo thật lớn để chúc mừng đội Bến Tre.